Từ những vần thơ gợi tâm linh, hôm nay tôi xin chia sẻ một suy nghiệm rộng hơn. Con người đến từ đâu? Một câu hỏi không chỉ dành cho giới khoa học, mà cho cả những ai từng lặng lẽ nhìn lên bầu trời đêm và tự hỏi, mình là ai trong không gian vô tận này? Đã hàng ngàn năm qua, câu hỏi ấy khiến cho bao thế hệ trăn trở. Khoa học có lời giải riêng, tôn giáo có niềm tin riêng. Nhưng ít ai biết rằng Đức Phật từng đưa ra một cái nhìn hoàn toàn khác, sâu sắc, vượt ra ngoài khuôn khổ lý luận và thời gian. Hãy thử hình dung, nếu toàn thể nhân loại thật sự bắt nguồn từ một cặp đôi đầu tiên, như nhiều tôn giáo từng khởi xướng, thì điều gì xảy ra? Con cái của họ buộc phải kết hôn với nhau, đồng nghĩa với việc loài người khởi đầu bằng giao phối cận huyết. Điều mà y học ngày nay khẳng định là vô cùng nguy hiểm, gây thoái hóa giống nòi, dị tật bẩm sinh và suy kiệt qua từng thế hệ. Một xã hội như thế không thể tồn tại lâu dài và có lẽ đã chết từ trong trứng nước. Hơn nữa, từ cặp đôi ban đầu, làm sao có thể sinh ra hàng trăm sắc tộc, người Á da vàng, người Phi da đen và người Âu da trắng, với hình thái sinh học hoàn toàn khác biệt. Đây chính là điểm mù, là nút thắt mà cả khoa học lẫn tôn giáo đều chưa có lời giải trọn vẹn. Trong khi đó, hơn 2.600 năm trước, Đức Phật đã nói ra một điều kỳ lạ nhưng logic, vượt ra ngoài suy tưởng. Trong kinh Khởi Thế Nhân Bổn, Ngài khẳng định rằng con người đầu tiên đến với thế giới này không phải bằng con đường thai sinh, mà là bằng con đường hóa sinh. Không có một người nam đầu tiên, không có một người nữ đầu tiên, không có chuyện kết hôn, giao phối rồi sinh sản. Đức Phật kể rằng đã có những chúng sinh từ một cõi giới khác, cõi Quan Âm Thiên Ambasara, hóa sanh xuống trái đất. Họ không có thân xác như chúng ta hôm nay. Họ là những sinh thể ánh sáng, không giới tính, không dục vọng, tỏa hào quang, tự bay trong không trung và nuôi sống bằng hỷ lạc nội tại. Họ không cần của cải, không cần danh phận, không có khổ đau, không có khái niệm của tôi, của anh. Rồi một ngày, trên mặt địa cầu xuất hiện một lớp đất mịn, ngọt như mật ong, tỏa hương thơm lạ lùng. Một vài sinh thể đã đếm thử vì tò mò. Vị ngọt ấy khiến họ thích thú, và lần đầu tiên trong tâm họ sinh khởi lên một niềm tham ái. Chỉ một chút ấy thôi, nhưng đó là khởi đầu của sự trượt dốc. Từ ăn thử muốn nếm nhiều hơn, từ tò mò đến chiếm hữu. Càng ăn, thân thể càng thô kệch, ánh sáng dần biến mất, giới tính hình thành, dục vọng phát sinh và khổ đau bắt đầu. Họ không còn bay được nữa, phải dùng chân để đi, phải kiếm ăn, phải tranh giành. Từ đất ngọt đến trồng trọt, từ chia sẻ đến tranh chấp, khái niệm của tôi, của anh ra đời. Khi mâu thuẫn nổ ra, con người cần một người đã có đạo đức và uy tín để giữ gìn trật tự. Đó là vị vua đầu tiên. Từ đó, xã hội được thiết lập. Đồng thời, sự phân tầng cũng bắt đầu. Người làm chủ, kẻ làm thuê, người giàu, kẻ nghèo. Tất cả chỉ bắt đầu từ một chút tham ái thuở ban đầu. Câu chuyện này không phải là thần thoại, mà là tấm gương chiếu lại thực tại hôm nay. Chúng ta đang sống trong một chuỗi hệ quả từ hành động nhỏ bé ấy, đánh mất ánh sáng tự do bên trong để chạy theo những vị ngọt trói buộc bên ngoài. Điều quan trọng là Đức Phật không chỉ kể về khởi nguồn, mà còn chỉ rõ con đường quay trở lại. Không phải trở lại thời hoàng kim xa xưa, mà là quay trở lại chính nội tâm của mình, nơi mà ánh sáng ấy vẫn còn, tuy mờ thôi nhưng chưa tắt hẳn.
Đức Phật không bàn ai tạo ra ta, không nói về khởi nguyên vũ trụ. Ngài chỉ nói do đâu mà khổ đau phát sinh và làm sao để khổ đau chấm dứt. Hiểu được ta từ đâu đến không phải để thỏa mãn trí tò mò, mà là để nhận ra ta đã từng rất sáng, từng không tranh giành, từng sống bằng hào quang nội tâm. Và điều ấy vẫn còn, chỉ đang bị cho phủ bởi tham sân si, bởi dục vọng và bản ngã chồng chất. Câu trả lời xa xưa của Phật bị phủ mờ bởi lớp bụi thời gian, nhưng nó vẫn còn đó, vẫn rõ, vẫn sáng cho những ai muốn tìm về tỉnh thức. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.